Hãy thành thật với Elena một chút nha. Lần gần nhất bạn mua một món đồ công nghệ đắt tiền, một cái điện thoại đời mới, một cái laptop xịn, một cái tai nghe mà bạn đã thèm rất lâu. Bạn còn nhớ cảm giác lúc mở hộp chứ? Cái cảm giác lâng lâng, tim đập nhanh, tay hơi run. Bạn tự nhủ, lần này thì khác, món này đáng từng đồng. Rồi bao lâu sau thì cái cảm giác đó biến mất? Một tuần, vài ngày. Và đến một lúc nào đó, cái món đồ từng làm bạn mất ngủ vì mong chờ, nó trở lại đúng bản chất của nó. Chỉ là một cái điện thoại, nằm im trong túi bạn, hết đặc biệt. Tệ hơn nữa, có khi bạn đã bắt đầu liếc sang cái đời mới hơn vừa ra mắt rồi. Nghe quen không? Hôm nay, Elena không định khuyên bạn sống tiết kiệm, cũng không rao giảng mấy câu kiểu tiền không mua được hạnh phúc. Chán lắm, và cũng chẳng giúp được gì. Elena muốn cùng bạn mổ xẻ một câu hỏi sâu hơn nhiều. Tại sao chúng ta cứ liên tục muốn mua những món đồ đắt hơn thứ mình thật sự cần, dù lần nào niềm vui cũng tan biến y như lần trước? Bộ não chúng ta đang bị đánh lừa ở chỗ nào? Và Elena hứa, video này sẽ không thật sự nói về cái ví của bạn. Nó nói về một thứ sâu hơn, về cái khoảng trống mà bạn vẫn ngỡ một món đồ mới sẽ lấp đầy. Bắt đầu từ thứ căn bản nhất mà gần như không ai dừng lại để phân biệt cho rõ sự khác nhau giữa cần và muốn. Một nhu cầu, một cái cần luôn gắn với một việc cụ thể mà bạn thật sự không làm được nếu thiếu nó. Bạn cần một cái máy đủ mạnh để dựng video, vì công việc của bạn là dựng video. Đó là cần. Còn một ham muốn, một cái muốn thì gắn với một cảm giác. Cảm giác được sở hữu cái mới nhất, được người khác trầm trồ, được thấy mình thuộc về một đẳng cấp nào đó. Và đây là chỗ tinh vi. Cả một ngành công nghiệp khổng lồ với những bộ óc marketing giỏi nhất hành tinh tồn tại chỉ để làm đúng một việc. Lấy một cái muốn của bạn rồi khoác lên nó bộ áo của một cái cần. Họ không bán cho bạn cái điện thoại. Họ bán cho bạn cảm giác bạn sẽ trở thành ai khi cầm nó. Rồi họ khéo léo khiến bạn tin rằng bạn cần cảm giác đó để sống tiếp. Cho nên câu hỏi đầu tiên và quan trọng nhất mỗi khi bạn thèm một món đồ đắt tiền là câu này. Mình đã cần làm được một việc gì đó, hay mình đang muốn cảm thấy một điều gì đó? Hai cái này khác nhau hoàn toàn. Và phần lớn những lần ta chi quá tay là vì ta tưởng mình đang ở vế đầu, trong khi sự thật ta đang ở vế sau. Nhưng tại sao cái muốn đó lại mạnh đến vậy? Mạnh đến mức lần nào cũng thắng. Đây là cơ chế thứ nhất trong não bạn. Các nhà tâm lý học gọi nó là sự thích nghi khoái cảm. Bộ não của bạn có một đặc tính là nó làm quen với gần như mọi thứ. Bất cứ cái gì mới, dù tuyệt đến đâu, chỉ sau một thời gian ngắn cũng trở thành cái bình thường mới. Có một nghiên cứu kinh điển, người ta theo dõi cả những người trúng số độc đắc lẫn những người gặp tai nạn mất khả năng đi lại. Một thời gian sau biến cố, mức độ hạnh phúc của cả hai nhóm đều có xu hướng trôi về gần lại cái điểm gốc của họ trước đó. Niềm vui chấn động, rồi cũng phai. Nỗi đau khủng khiếp, rồi cũng nguôi. Bạn hiểu điều này nghĩa là gì cho cái điện thoại mới chứ? Khi mua, bạn không hề tính mua một niềm vui kéo dài 3 ngày. Trong đầu bạn, bạn đang mua một phiên bản tốt hơn, vui hơn của cuộc đời mình một cách lâu dài. Nhưng bộ não bạn không được thiết kế để giữ niềm vui đó. Nó sẽ kéo bạn trở về điểm gốc mỗi lần như nhau. Bạn không mua nhầm món đồ. Bạn đang trông đợi một thứ mà bộ não con người về cơ bản không thể trao cho bạn. Sự hài lòng vĩnh viễn từ một vật. Và đây là cơ chế thứ hai. Nó còn xảo quyệt hơn. Trong não bạn, cái cảm giác lúc thèm muốn một món đồ và cái cảm giác lúc thật sự sở hữu nó do hai hệ thống khác nhau tạo ra. Và cái hệ thống của sự thèm muốn, của lúc săn đuổi, lúc chờ hàng về, thường cho bạn nhiều khoái cảm hơn cả lúc bạn đã cầm món đồ trong tay. Nghĩ mà xem, khoảnh khắc sung sướng nhất nhiều khi không phải lúc bạn dùng món đồ, mà là mấy ngày trước đó. Lúc bạn xem đánh giá đến 2-3 giờ sáng, lúc bạn so sánh từng phiên bản, lúc bạn tưởng tượng đời mình sẽ khác đi thế nào. Ghế cao trào nằm ở cuộc săn, còn lúc nhận hàng lại thường là lúc cảm giác bắt đầu xẹp xuống. Đây chính là cái bẫy. Bộ não bạn nghiện cái cảm giác thèm muốn, chứ không phải nghiện chính món đồ. Nên ngay khi cuộc săn này kết thúc, nó lập tức đi tìm cuộc săn tiếp theo. Đó là lý do bạn vừa mở hộp cái điện thoại mới xong đã thấy mình lướt xem đời sau có gì. Không phải bạn tham, đó là cách cái hệ thống đó vận hành. Nó không bao giờ thấy đủ, vì bản chất của nó là săn đuổi, không phải tận hưởng. Tới đây bạn đã thấy hai cái lực rồi. 1. Niềm vui từ món đồ luôn phai. 2. Cơn thèm thì không bao giờ ngủ yên. Gộp hai cái lại, bạn có một cỗ máy hoàn hảo để liên tục mua mãi mà không bao giờ thấy đủ. Bây giờ thêm một lớp nữa. Lớp này về tiền. Có một nguyên tắc gọi là hiệu suất biên giảm dần. Nói đơn giản thế này, khoảng cách giữa một món đồ tệ và một món đồ khá thường rất lớn và rất đáng tiền. Nhưng khoảng cách giữa một món đồ khá và một món đồ đỉnh nhất thường rất nhỏ, mà giá thì lại đắt gấp đôi, gấp 3. Cái điện thoại đắt nhất không tốt gấp đôi cái điện thoại tầm trung tốt. Nó có thể chỉ hơn 10,
15% ở vài chỗ mà bạn gần như không bao giờ chạm tới. Bạn đang trả một số tiền khổng lồ cho cái 10% cuối cùng đó. Và chớ trêu là cái 10% đó lại thường là phần bạn dùng ít nhất. Bạn mua một cái máy ảnh có thể chụp chuyên nghiệp, để rồi 90% thời gian nó nằm ở chế độ tự động. Bạn mua một cái laptop dựng được phim 3D để lướt mạng xã hội và gõ vài cái email. Và bây giờ là cơ chế sâu nhất, cái thật sự nằm dưới đáy. Phần lớn thời gian, ta không mua một món đồ, ta mua một câu chuyện về chính mình. Con người đã dùng đồ vật để nói lên mình là ai từ rất lâu rồi. Các nhà xã hội học gọi đó là tiêu dùng để phô bày. Cái xe, cái đồng hồ, cái điện thoại đặt trên bàn lúc họp, tất cả đều đang lặng lẽ nói một câu thay cho bạn. Tôi là người thế này, tôi thuộc về nhóm kia, tôi thành đạt, tôi sành điệu, tôi bắt kịp thời đại. Đây là chỗ đau nhất nên Elena nói thẳng. Rất nhiều khi ta mua món đồ của một con người để có cảm giác mình đã là con người đó, mà không phải trả cái giá thật để trở thành họ. Người mơ làm nhiếp ảnh gia mua cái máy ảnh đắt nhất rồi nó nằm trong ngăn kéo, vì cái anh ta thật sự thèm không phải là chụp ảnh mà là cảm giác được làm một nhiếp ảnh gia. Người muốn viết lách mua cái laptop xịn nhất rồi trang giấy vẫn trắng. Món đồ trở thành một lối tắt cảm xúc. Nó cho ta cái cảm giác của sự trưởng thành mà không bắt ta đi qua cái quá trình của sự trưởng thành. Và cái cảm giác đó, y như mọi cảm giác khác, cũng phai, nên ta lại đi mua tiếp. Còn một cái bẫy cuối nhỏ thôi nhưng rất hay gặp, gọi là hiệu ứng Diderot. Một món đồ mới đắt tiền hiếm khi đứng một mình. Bạn mua cái điện thoại mới, thế là cái ốp cũ trông rẻ tiền, phải mua ốp mới. Rồi tai nghe cho xứng. Rồi tự nhiên thấy cái laptop bên cạnh cũ kỹ hẳn đi. Một món đồ kéo theo cả một chuỗi. Cái giá thật của nó không bao giờ là cái giá ghi trên hộp. Giờ thì Elena phải nói một điều cho thật công bằng, kẻo bạn hiểu lầm. Video này không hề chống lại công nghệ, cũng không chống lại chuyện tiêu tiền. Tiền bỏ ra cho một thứ bạn thật sự cần, một công cụ thật sự nhân khả năng của bạn lên, là tiền bỏ ra xứng đáng nhất trên đời. Và đôi khi, mua một thứ đẹp đẽ chỉ vì niềm vui thuần túy, trong khi biết rõ đó là một cái muốn, cũng là một lựa chọn lành mạnh và lương thiện. Kẻ thù chưa bao giờ là hai chữ đắt tiền. Kẻ thù là việc mua một cái muốn trong khi tự lừa mình rằng đó là một cái cần. Là cái lần mua trong vô thức để lấp một khoảng trống mà một món đồ không bao giờ lấp nổi. Và cũng phải cảnh báo bạn luôn, sống tối giản, không mua gì cũng có thể biến thành một cái bẫy y hệt. Khi nó trở thành một danh tính để bạn khoe, một cái muốn mới đội lốt đạo đức, thì bạn vẫn đang chơi đúng cái trò cũ, chỉ là đổi sân. Mục tiêu ở đây không phải là khổ hạnh, mục tiêu là sự tỉnh táo. Vậy làm sao để tỉnh táo? Một cách cụ thể. Phần còn lại, Elena cho bạn thứ để làm, chứ không chỉ để gật gù. Thứ nhất, trước khi nhìn vào bất kỳ sản phẩm nào, hãy viết ra cái việc bạn cần làm. Viết ra giấy, hoặc gõ vào điện thoại, một câu thôi. Cái việc cụ thể mà hôm nay mình không làm được, và món đồ này sẽ giúp mình làm được là gì? Nếu bạn viết được một câu rõ ràng, kiểu máy hiện tại không đủ sức xử lý file công việc của mình, đó là một cái cần thật. Còn nếu câu trả lời cứ trượt về phía cảm giác, kiểu mình sẽ thấy đỡ lạc hậu hơn, mình sẽ thấy mình pro hơn, thì xin chúc mừng, bạn vừa bắt quả tang một cái muốn đang giả dạng. Mà bắt được tên nó ra rồi, thì nó mất đi một nửa sức mạnh. Thứ hai, và đây là vũ khí mạnh nhất, hãy đặt một khoảng chờ. Với một món đồ công nghệ lớn, hãy tự ra luật, ví dụ 30 ngày. Khi bạn vừa thèm một món đồ, đừng mua. Ghi nó vào một danh sách kèm ngày tháng, rồi để yên đó 30 ngày. Lý do việc này hiệu quả nằm thẳng ở cái cơ chế ban nãy. Nhớ chứ, cái cao trào nằm ở cơn thèm, không phải ở sự sở hữu. Cơn thèm đó có tuổi thọ rất ngắn. Để nó nằm yên 30 ngày, phần lớn các cơn thèm sẽ tự chết. Bạn mở danh sách ra và ngạc nhiên, ủa hồi đó mình muốn cái này dữ vậy à? Còn nếu sau 30 ngày bạn vẫn cần nó, vẫn vì một lý do rõ ràng chứ không phải vì một cảm giác, thì lúc đó hẵng mua. Cái khoảng chờ đó không cấm bạn mua. Nó chỉ tách quyết định của bạn ra khỏi cơn cao trào để bạn quyết định bằng cái đầu tỉnh, chứ không phải bằng cái não đang lên cơn săn mồi. Thứ ba, hãy mua dựa trên cái trần sử dụng thật của bạn, đừng mua dựa trên bảng thông số. Hãy thành thật nhìn lại bạn thật sự dùng món đồ loại này để làm gì trong 90% thời gian, rồi mua cái rẻ nhất làm tốt được đúng cái phần đó. Có một câu Elena rất thích, đại ý là hãy mua thấp hơn một bậc so với cái khiến bạn lác mắt và cao hơn một bậc so với cái khiến bạn bực mình. Cái khoảng giữa đó là nơi đồng tiền của bạn thật sự làm việc, thay vì đi trả cho mấy con số mà bạn sẽ không bao giờ chạm tới. Thứ tư, hãy quy mọi thứ về giá trên mỗi lần dùng và tính luôn cả cái đuôi nó kéo theo. Một món đồ đắt mà bạn dùng mỗi ngày suốt nhiều năm có khi lại rẻ. Một món đồ rẻ hơn mà mua về để đó lại là đắt. Hỏi mình một câu thật, mình sẽ dùng cái này bao nhiêu lần một tuần? Thật lòng. Và nhớ luôn cái hiệu ứng Diderot. Trước khi mua, hãy hỏi món này sẽ kéo theo những gì nữa và cộng hết cái đuôi đó vào giá.
rồi mới nhìn lại con số. Và điều cuối cùng, điều quan trọng nhất cũng là điều Elena sẽ không giấu bạn. Tất cả những mẹo trên chỉ giúp bạn mua tỉnh táo hơn. Chúng không chạm được tới cái gốc của vấn đề. Vì câu hỏi thật sự chưa bao giờ là cái điện thoại nào tốt hơn. Câu hỏi thật là cái khoảng trống mà bạn đang cố lấp bằng những lần mua sắm đó, nó thật ra là khoảng trống gì? Với nhiều người, đằng sau cơn thèm đồ mới liên tục là một nỗi chán, một cảm giác mình đứng yên trong khi đời người khác đang chạy, một niềm tin âm ỉ rằng phiên bản tốt hơn của mình đang nằm đâu đó, chỉ cách một lần quẹt thẻ. Và không một món đồ nào, dù đắt đến đâu, lấp được cái đó. Nó chỉ làm cái khoảng trống im lặng được vài ngày, rồi lại kêu to hơn. Cái này thì không một video nào, không một cái mẹo nào mua dùm bạn được. Bạn phải tự ngồi xuống với nó, hỏi xem mình đang thật sự đói cái gì. Mỗi quảng cáo công nghệ, nếu bạn để ý, đều đang bán cho bạn cùng một thứ. Không phải cái máy, mà là một phiên bản tương lai của chính bạn. Hạnh phúc hơn, giỏi hơn, được ngưỡng mộ hơn. Cái máy chỉ là lớp giấy gói. Và cái trò tàn nhẫn nằm ở chỗ, cái phiên bản tương lai đó luôn cách bạn đúng một lần mua nữa, nên bạn không bao giờ chạm tới nó. Hãy nhìn vào ngăn kéo của bạn mà xem. Mấy món đồ công nghệ đời cũ nằm im trong đó. Từng cái một đã có lúc là cái phiên bản tốt hơn của bạn mà bạn đặt mua. Bạn đã trả tiền cho từng con người tương lai đó, và không ai trong số họ tới cả, vì họ chưa bao giờ nằm trong một cái hộp. Cho nên Elena để lại cho bạn một câu hỏi. Không phải là bạn nên hay không nên mua cái gì, mà là câu này: món đồ công nghệ gần đây nhất mà bạn rất muốn mua, nếu bóc hết cái lớp cảm giác bên ngoài đi, bạn đang thật sự muốn mua cái khả năng làm được một việc cụ thể, hay đang muốn mua cảm giác được trở thành một con người nào đó? Và nếu là vế sau, thì con người đó liệu có thật sự nằm trong cái hộp kia không?